Con muốn đi ra ngoài sao? Sao vậy Robinson? Hãy nhìn con đi, con mỏng manh như một bông hoa. Con vẫn còn non nớt như một búp măng non. Và con biết lý do ta ở lại nơi đây. Con biết. Mẹ mong con khôn lớn sống trong bình yên. Mẹ luôn biết rằng ngày này rồi cũng sẽ đến. Ngày con muốn thoát xa ngắm nhìn thế giới. Nhưng chưa đâu con. Nhưng hãy tin ta. Mẹ biết lòng con. Con yêu cua ta. Con nghe theo lời mẹ đi. Thế giới quanh nơi đây đáng sợ. Con yêu cua ta. Mặc dù đi sai lầm thôi, sẽ có những hiểm nguy thật lớn. Người thì làm cướp, nhiều độc dược và các lúc thu dư vào răng đồ. Bên dưới rồi sâu vào khổng lồ. Người có hàm răng nhọn chỉ bấy nhiêu thôi. Mẹ đã buồn lắm rồi, có ta ở đây, ta luôn luôn bảo vệ con. Tất cả đó chính là mẹ muốn. Con đừng có nuôi thêm những mơ mộng. Mẹ biết lòng con. Con nghe cô ta, con nghe ta căn dặn đây. Như con đây khó mà tồn tại, luôn thơm và vụng về, còn non nớt và yếu đuối, ức hiếp con ta nhiều lắm. Thả tin và dại dột, thật ngây thơ và khờ khạo ngốc nghếch với có khi thật ngố. Đây cũng có khi trong con thật là mũm mĩm. Hãy tin rằng mẹ chỉ yêu mình con. Con ơi ta hiểu lắm, ta ở đây để giúp con. Ta chỉ muốn có một điều thôi. Robinson. Dạ. Con đừng bao giờ xin mẹ ra khỏi tòa tháp này, rõ chưa? Dạ thưa mẹ. Mẹ yêu con nhiều lắm có biết không? Con yêu mẹ hơn nữa. Mẹ yêu con nhất đó. Con đừng có quên, sẽ phải hối hận. Mẹ biết lòng con.